Từ thuở sơ khai, chỉ có bóng tối tồn tại. Từng bước sự sống bắt đầu trong không gian, thời gian và vật chất vô tận. Giờ hãy hướng tới những điều mà trước đây chúng ta chưa từng tưởng tượng, vượt quá giới hạn sự tồn tại của chúng ta, ở một nơi được gọi là vũ trụ. Chúng là những sát thủ trong vũ trụ. Chúng là dấu chấm hết cho những ngôi sao. Những vụ nổ khủng khiếp, sáng gấp hàng tỷ lần mặt trời, trong tích tắc chói lòa cả dải ngân hà. Một trong những hiện tượng lớn nhất, mạnh mẽ nhất trong vũ trụ kể từ vụ nổ Big Bang. Một thế giới mới sẽ được sinh ra từ đây. Nhưng nếu nó xảy ra gần trái đất, mọi sự sống sẽ kết thúc. Một trong những sức mạnh bí ẩn và khủng khiếp nhất trong vũ trụ, những vụ nổ siêu tân tinh. Khám phá vũ trụ, những vụ nổ siêu tân tinh. Siêu tân tinh hay sự tàn lụi của một ngôi sao tạo ra những vụ nổ lớn nhất trong vũ trụ. Trong thực tế, có rất ít các ngôi sao phát nổ, nhưng một khi đã nổ, đó sẽ là vụ nổ rất lớn, thổi tung ngôi sao thành hàng ngàn mảnh vỡ. Nguồn năng lượng được tạo ra ở đây còn lớn hơn nguồn năng lượng mặt trời tỏa ra trong suốt vòng đời của nó 1 tỷ lần. Vụ nổ khủng khiếp này phát ra một khối lượng lớn các tia bức xạ chết chóc vào vũ trụ. Nếu ngôi sao phát nổ nằm ở trung tâm của một hệ hành tinh, nó sẽ quét sạch sự sống nơi đây. Các tia bức xạ sẽ triệt tiêu mọi thứ trên bất kỳ một hành tinh nào gần đó. Giống như các thám tử đang điều tra án mạng, các nhà khoa học của chúng ta dùng kính viễn vọng và các công nghệ hiện đại để truy tìm siêu tân tinh, nhằm giải đáp câu hỏi vì sao chúng xảy ra và xảy ra như thế nào. Đây là một việc hết sức thú vị, vì hiện tượng này đã xảy ra và giờ đây bằng kính viễn vọng, chúng ta thu thập các manh mối để hiểu xem nó diễn ra như thế nào. Như các nhà thiên văn học đã biết, siêu tân tinh có một đặc tính, đó là chúng vừa có sức mạnh tuyệt đối để phá hủy, nhưng cũng đồng thời là sức mạnh để sản sinh. Khi một siêu tân tinh phát nổ, vụ nổ sẽ tạo ra vô số những nguyên tố nhẹ, nhưng cũng tạo ra những nguyên tố nặng từ những nguyên tố nhẹ đó. Ví dụ như sắt, canxi hay natri hoặc bất kỳ một nguyên tố nào của bảng tuần hoàn. Những nguyên tố này phát sinh từ một ngôi sao mới tắt trước khi mặt trời được hình thành. Chính những nguyên tố tạo ra trong vụ nổ vĩ đại này sẽ góp phần tạo nên các hành tinh, cây cối và cả con người. Canxi trong xương của chúng ta, rồi oxy trong không khí chúng ta thở đều được tạo ra từ vụ nổ đó và bị thổi bay vào không gian. Sóng xung kích từ vụ nổ có thể nén các đám khí ga gần đó, tạo nên sự mất cân bằng trọng lực. Thế rồi sau đó một quá trình hình thành các ngôi sao, hành tinh và sự sống mới lại bắt đầu. Nhờ những bằng chứng được thu thập về hiện tượng này, các nhà khoa học ước tính rằng cứ mỗi giây trong vũ trụ lại có một siêu tân tinh phát nổ. Vậy nghĩa là khoảng 30 triệu một năm. Và điều này đã diễn ra trong suốt 10 tỷ năm qua kể từ khi vũ trụ hình thành. Sự thật đó có thể giúp ta phần nào tưởng tượng ra sự to lớn của vũ trụ. Trong một dải ngân hà như của chúng ta, siêu tân tinh chỉ diễn ra 1 đến 2 lần trong một thế kỷ. Tuy nhiên, chưa ai dám chắc vụ tiếp theo sẽ là khi nào. Đây là một hiện tượng hoàn toàn ngẫu nhiên, thế nên chúng ta không thể biết vụ tiếp theo sẽ là khi nào. Có thể là ngày mai, hay cách đây 5 phút, hay trong 100 năm nữa, chúng ta không thể biết.
Nếu nó diễn ra gần chúng ta, bạn sẽ nhìn thấy một bầu trời trắng xóa, có thể sáng hơn cả sao Kim, mặt trăng hay thậm chí là mặt trời. Nếu siêu tân tinh diễn ra quá gần chúng ta, nó sẽ cướp đi mọi sự sống. Ánh sáng tràn ngập bầu khí quyển, đốt cháy mọi thứ. Các nhà thiên văn học luôn đề cao cảnh giác, ít nhất là đối với hai ngôi sao trong dải ngân hà của chúng ta. Hai ngôi sao có khả năng bùng nổ gần trái đất. Một nằm ở trung tâm của tinh vân Eta Carina, cách chúng ta 9.000 năm ánh sáng. Eta Carina, như chúng ta đã biết, đó là một ngôi sao rất lớn, thậm chí lớn hơn cả mặt trời hàng trăm lần. Vòng đời rất ngắn, và rất có thể nó đang ở giai đoạn cuối, có thể phát nổ bất cứ khi nào. Một ngôi sao khác có thể trở thành siêu tân tinh là Betelgeuse, ngôi sao thuộc chòm sao Thiên Lang. Ngôi sao sôi sục này lớn gấp 15 lần mặt trời của chúng ta, và nó còn gần trái đất hơn Eta Carina rất nhiều. Nó chỉ cách chúng ta có 500 năm ánh sáng. Chúng ta có thể quan sát nó rất rõ, thậm chí là vào ban ngày. Không còn nghi ngờ gì nữa, Betelgeuse có thể sớm phát nổ, biết đâu có thể là tối nay, hoặc 10.000 năm nữa. Với thiên văn học thì khoảng thời gian đó chỉ là cái nháy mắt. Nếu chúng ta không chú tâm, rất có thể nó sẽ xảy ra tối nay. Thế nên chúng ta cần quan sát nó hàng đêm để xem liệu nó có phát nổ không. Các vụ nổ siêu tân tinh không chỉ phá hủy, tạo ra những ngôi sao, hành tinh và sự sống, mà chúng còn tỏa ra một nguồn năng lượng dưới dạng bức xạ vô cùng lớn. Các phân tử nạp đầy năng lượng này vẫn bắn phá hành tinh của chúng ta hàng ngày. Điều chúng có thể gây ra là thay đổi sự tiến hóa. Chúng ta đang sống trong một nơi theo tôi nên gọi là hệ sinh thái ngân hà rối ren. Có nhiều dải ngân hà đang bùng nổ tràn đầy năng lượng ngoài kia. Theo các nhà khoa học, những vật chất đó có thể thay đổi sự sống như ta từng biết. Chúng ta đều biết sẽ có đột biến gen xảy ra khi tia bức xạ trong vũ trụ tác động vào vật thể sống nào đó, thay đổi cấu trúc DNA trong tế bào. Và nếu có một vụ nổ siêu tân tinh ở gần chúng ta, sẽ có nhiều tia bức xạ hơn, có thể là hàng trăm, hàng nghìn hay hàng triệu lần so với mức bình thường. Nếu chúng ta là giống loài già cỗi, có thể đã đến lúc suy tàn, nhưng cũng có thể là các tia này giúp cho một loài khác tiến hóa. Vậy nên một vụ nổ siêu tân tinh có thể là nhân tố thay đổi mọi chuyện, tốt hơn hoặc xấu đi. Nhận thức được sức mạnh có thể tạo ra và thay đổi sự sống của vụ nổ siêu tân tinh khiến loài người phải nhanh chóng giải đáp câu hỏi: điều gì làm quả bom nổ chậm này bắt đầu tích tắc? Anh tìm được gì rồi? Đây là vector siêu tân tinh. Chìa khóa để giải đáp bí ẩn nằm trong những phân tích chi tiết các vật chất vụ nổ thổi vào vũ trụ. Tôi mừng là ta đã không để lọt nó chính là một siêu tân tinh. Tự nhiên đã cho ta bài toán này. Với nó điều đó thật dễ dàng. Và chúng ta, các nhà khoa học, cần phải tìm xem tự nhiên đã làm thế nào. Với bất kỳ vụ án nào, các manh mối quan trọng thường nằm ở những gì còn sót lại. Giống như một vụ nổ súng, khí ga và các mảnh vỡ bị vụ nổ chết người đó đẩy vào trong không gian. Giống như việc bắn súng tạo ra các sóng xung kích, và ta có thể nghe thấy tiếng rít của nó khi vật chất bị nén lại và đốt nóng. Sóng xung kích trong một vụ nổ siêu tân tinh cũng tương tự như vậy. Khi các mảnh đạn được đẩy qua không trung, chúng sẽ va chạm với các vật chất xung quanh và tạo nên sóng xung kích. Một ngôi sao phát nổ sẽ đẩy vào không gian một lượng khổng lồ các manh mối và mảnh vỡ thiên thạch. Mặc dù các mảnh vỡ tạo ra bởi sóng xung kích tiếp tục di chuyển trong không gian, nhưng nó vẫn mang lại cho ta một bức tranh toàn cảnh về những gì đã xảy ra. Khí gas tạo ra ngôi sao đó bị đẩy đi với vận tốc vô cùng lớn, khoảng 16.000 km/giây. Và nó biến thành một lớp vỏ với kích thước ngày càng phình to ra. Những vật chất đó tiếp tục di chuyển trong 10.000 năm, hay thậm chí là 100.000 năm. Vậy nên đôi khi ta vẫn nhận ra những dấu hiệu của một vụ nổ siêu tân tinh, dù nó đã diễn ra hàng chục nghìn năm trước.
Những mảnh vỡ trong vụ nổ di chuyển với tốc độ siêu lớn tạo ra nguồn nhiệt lượng và ánh sáng lớn đến nỗi ta có thể thấy bằng mắt thường. Chúng bao gồm cả sóng điện từ, tia hồng ngoại, tia gamma và tia X. Thật may mắn cho các nhà thiên văn học là các thiết bị không gian phức tạp như kính viễn vọng Hubble, Spitzer hay kính đo tia X Chandra có thể giúp ta thấy rõ những tia này. Cơ bản mà nói, từng thiết bị theo cách nào đó sẽ cho ta những góc nhìn khác nhau về chuyện gì đang diễn ra. Rồi sau đó ta sẽ gộp mọi thứ lại với nhau. Giống như vân tay, mọi siêu tân tinh đều có các đường nét đặc trưng riêng và chúng có thể được phân tích theo nhiều cách khác nhau. Điều đầu tiên ta có thể làm là đo độ sáng của siêu tân tinh để cho ra đồ thị độ sáng. Tiếp theo, một thứ khác cũng rất hữu ích để đo đạc là quang phổ. Chúng ta lấy ánh sáng từ siêu tân tinh qua kính viễn vọng, rồi từ đó cho qua một lăng kính để tách và tính toán các dải màu cũng như các bước sóng của chúng. Đo đạc theo cách nào đó có thể cho chúng ta biết nhiều thứ thú vị như các nguyên tố hóa học trong vụ nổ, nhiệt độ, áp lực, mật độ khí và tốc độ lan truyền của chúng trong không gian, vân vân. Thông tin thu thập được từ biểu đồ độ sáng và quang phổ sẽ cho ta sự phân biệt giữa các siêu tân tinh khác nhau. Việc này cũng giống như việc của một thám tử điều tra vậy. Ta có các manh mối khác nhau từ biểu đồ độ sáng, quang phổ, rồi ta tìm hiểu xem nó là một ngôi sao như thế nào, điều gì khiến nó phát nổ. Vụ nổ tạo ra những gì, rồi có thể còn là tác động của vụ nổ nữa. Qua thời gian, chúng ta có thể thấy ngày một rõ ràng hơn về thuở ban đầu của ngôi sao đó. Nhờ vậy, ta sẽ phần nào biết được bối cảnh khi ngôi sao phát nổ. Bằng sự so sánh biểu đồ độ sáng và quang phổ của hàng trăm siêu tân tinh khác nhau, các nhà khoa học giờ có thể chia siêu tân tinh thành hai nhóm chính. Nhóm siêu tân tinh 1 không sinh ra khí hydro. Các vụ nổ thường có chung kích cỡ và độ sáng. Nhóm siêu tân tinh 2 sinh ra một lượng khổng lồ khí hydro và các vụ nổ thường rất khác nhau về kích cỡ cũng như độ sáng. Nhưng sao lại có hai loại rõ ràng như vậy? Liệu chúng có phát nổ theo nhiều cách khác nhau không? Các nhà khoa học đang tập trung nỗ lực nhằm giải quyết một câu hỏi lớn. Đó là điều gì khiến những ngôi sao khổng lồ đó tự phát nổ? Giống như những tay săn tiền, thường đang truy tìm tội phạm, các nhà thiên văn học ngày nay đang rà soát trong vũ trụ nhằm tìm kiếm những siêu tân tinh sắp phát nổ. Với những đôi mắt tinh tường hướng lên bầu trời, họ cùng làm việc trong một mạng lưới các nhà quan sát. Trong thực tế, vụ nổ siêu tân tinh đầu tiên được phát hiện bởi người Trung Quốc vào năm 185 sau công nguyên, tức là cách đây gần 2.000 năm. Các nhà thiên văn học Trung Quốc có các ghi chép rất tỉ mỉ về những gì họ quan sát được. Đặc biệt là khi có các hiện tượng bất thường, họ sẽ ghi lại nó xem sáng thế nào, xảy ra ở đâu, kéo dài bao nhiêu. Sử dụng các ghi chép này, các nhà nghiên cứu ngày nay gần đây đã tìm ra được những gì còn sót lại của vụ nổ siêu tân tinh trong quá khứ đó. Siêu tân tinh này được ký hiệu là RCW86 và nằm trên chòm sao Nhân Mã, gần hai ngôi sao sáng nhất là Alpha và Beta của chòm sao này. 1.400 năm sau phát hiện của người Trung Quốc, châu Âu có nhà quan sát đầu tiên được chứng kiến siêu tân tinh. Vào ngày 11 tháng 11 năm 1572, nhà thiên văn học 26 tuổi người Đan Mạch thầy Khoa đã chứng kiến một hiện tượng bất thường trên bầu trời phía Bắc khi ông đang đi dạo. Nó xảy ra ngay cạnh chòm sao W, gần ngôi sao sáng nhất của chòm sao Cassiopeia. Dù ông ấy chỉ nhìn thấy nó, và thậm chí ông là nhà thiên văn học đầu ngành thời kỳ đó, nhưng ông cũng không thể tin vào mắt mình. Sau đó vài năm, một cựu sinh viên của Tycho, Johann Kepler đã đưa ra những quan sát đột phá của mình về một ngôi sao mới.
Ông ấy đo khoảng cách từ ngôi sao đó tới các ngôi sao xung quanh. Và giờ ta hoàn toàn có thể sử dụng các số liệu này để xác định chính xác vụ nổ xảy ra ở đâu. Khi các nhà khoa học hiện đại nghiên cứu kỹ hơn về các tài liệu của Kepler năm 1604, họ phát hiện rất nhiều điều bất thường. Một phân tích chi tiết các thành phần hóa học của khí ga tự phát ra từ vụ nổ cho thấy có tới 2 ngôi sao bằng cách nào đó cùng nhập lại và gây ra vụ nổ. Vậy làm thế nào mà 2 ngôi sao này lại đi đến kết cục như vậy? Rất nhiều ngôi sao đi thành cặp với nhau, ngôi này xoay quanh ngôi kia. Và chúng tôi nghĩ những gì xảy ra là do một ngôi sao dồn quá nhiều trọng lực vào ngôi sao kia. Sau đó, các nhà khoa học phát hiện ra rằng các ngôi sao đi theo cặp chính là một dấu hiệu để nhận biết những vụ nổ siêu tân tinh nhóm 1A. Theo chúng tôi, siêu tân tinh nhóm 1 là sự phát nổ của các ngôi sao lùn trắng. Một ngôi sao có kích cỡ bằng mặt trời sẽ tạo ra một khối vật chất đậm đặc có kích cỡ như trái đất. Khi một ngôi sao có kích cỡ như mặt trời tàn lụi, nó sẽ phát tán các lớp bên ngoài và chỉ còn lại một lớp lõi đậm đặc. Lúc này nó được gọi là sao lùn trắng. Những gì còn lại của mặt trời sẽ là một ngôi sao lùn trắng đậm đặc carbon và oxy. Nó sẽ cứ tồn tại như vậy cho đến khi nguội đi hoàn toàn. Nhưng khi ngôi sao có bạn, giống như một đồng phạm trong một vụ án, nó có thể dẫn tới một vụ nổ khủng khiếp. Ngôi sao này sẽ dồn trọng lượng của nó lên ngôi sao lùn trắng cho đến khi cân bằng bị phá vỡ. Ngọn lửa sẽ bùng lên, rồi rất nhanh chóng, ngôi sao từ một sao lùn trắng vô hại trở thành một siêu tân tinh chói lòa. Nhưng sao chỉ có một số sao lùn trắng phát nổ? Điều này được giải đáp vào năm 1930 trong chuyến đi từ Ấn Độ tới Anh của một nhà thiên văn học trẻ thiên tài, ông Subramanian Chandrasekhar, người được coi là Sherlock Holmes của vật lý học thiên thể. Trong chuyến đi dài ngày đó, ông ấy sử dụng một kỹ thuật mới, vật lý lượng tử mới và học thuyết tương đối để đi đến ý tưởng rằng khối lượng của sao lùn trắng có thể chỉ có hạn. Ta không thể vượt qua một khối lượng nhất định lớn hơn mặt trời khoảng 40%. Hay nói cách khác là nặng gấp 1,4 lần mặt trời. Điều này được gọi là giới hạn Chandrasekhar. Vượt quá giới hạn này, một loạt các phản ứng nguyên tử sẽ xảy ra. Nhưng trong nhiều thập kỷ tiếp theo, các nhà khoa học vẫn chưa hiểu được các phản ứng dây chuyền đó hoạt động theo cách nào. Và khi nó xảy ra, trông nó sẽ ra sao? Các mô hình máy tính không bao giờ có thể tái tạo chính xác những gì đã xảy ra trong tự nhiên. Nhưng rồi tới năm 2006, một nhà vật lý thiên thể của trung tâm Flash nổi tiếng thuộc Đại học Chicago đã tìm ra lời giải. Các nhà khoa học ở Chicago này cũng là những người đầu tiên thực hiện chương trình xây dựng một siêu máy tính có thể xử lý một khối lượng dữ liệu khổng lồ. Nó phải mô phỏng lại được những động lực phức tạp liên quan tới vụ nổ của cả một ngôi sao. Chúng tôi gọi đây là siêu máy tính. Máy tính này có 128.000 vi xử lý, giống như 128.000 máy bàn cùng làm việc với nhau một lúc vậy. Thậm chí với máy tính mạnh như vậy, nó cũng mất tới 60.000 giờ để tính toán. Các nhà vật lý thiên thể quyết định không bắt đầu vụ nổ mô phỏng của mình từ tâm ngôi sao. Lý do chúng tôi quyết định bắt đầu từ vị trí lệch tâm thay vì từ tâm ngôi sao là vì rất khó có khả năng ngọn lửa bùng lên chính xác từ tâm, hay thậm chí là gần tâm của ngôi sao. Không có thể tích hay thứ gì đó ở đấy cả. Và theo nhiều mô phỏng đáng chú ý này, ngọn lửa đã hình thành trong lòng ngôi sao chỉ trong vòng 1 giây. Như bạn đang thấy ở ngay giữa tâm ngôi sao là một sự bùng lên và lan tỏa nhanh chóng của ngọn lửa, rồi sau đó nó tràn lên bề mặt của ngôi sao. Ngọn lửa ban đầu chỉ lớn khoảng 16 km và tràn qua gần 2.000 km để lên tới bề mặt ngôi sao.
Nó nhanh chóng bao phủ toàn bộ bề mặt ngôi sao với tốc độ khoảng 4.800 km/giây. Và khi gặp nhau tại nửa kia, nó sẽ tạo ra một phản lực vô cùng lớn với tốc độ lên tới 64.000 km/giây. Một phản lực khác sẽ đẩy nguồn năng lượng này về phía ngôi sao, tạo ra chuỗi phản ứng hạt nhân nhanh chóng lan tỏa toàn ngôi sao như bạn đang thấy. Torrid temperatures depicted using a Nhiệt độ standard khủng color khiếp scale lúc này được biểu reach thị an bằng màu đỏ, unfathomable lên 3 tới con số billion không thể degrees tin nổi, Fahrenheit. 1,6 tỷ And you độ can C. see the moment it's just detonated. Như bạn And đang going thấy, through the star nó takes phát less nổ than và half bao a phủ second. toàn bộ ngôi sao chỉ The trong whole vòng chưa tới burning một nửa phase giây. takes less than 3 seconds. Quá trình đốt cháy mất gần Expert 3 giây. analysis reveals that each type 1A Các chuyên gia nghiên supernova cứu is cho hay, remarkably các siêu similar tân tinh in nhóm size 1A and đều có kích brilliance. cỡ và độ sáng gần như This nhau. explosion is Vụ equivalent nổ này tương đương với việc mặt trời của chúng ta phát nổ hoàn toàn. a mass the size of the sun. This groundbreaking computer simulation Mô phỏng đột phá này illustrates đã for the lần đầu first tiên cho time chúng ta cái how nhìn the về những gì explosions diễn could ra với các occur siêu in a tân type tinh nhóm 1A 1A. supernova. But type 2s seem to Nhưng be với nhóm 2, radically different mọi animals. chuyện lại hoàn toàn khác. By examining the Bằng stellar nghiên cứu debris, các mảnh vụn của vụ scientists have nổ, reasoned các that nhà type khoa học 2 có lý do để tin supernovas are rằng not the siêu tân result of tinh nhóm 2 exploding không white phải là dwarfs, sự phát nổ của các sao lùn but trắng, rather the mà có huge thể là blasts do of một ngôi sao massive đang dying lụi tàn stars, với kích cỡ at gấp least 10 10 lần mặt trời của times chúng the ta. mass of the sun. But how do these Nhưng vụ mega nổ đó diễn explosions ra như work? thế nào? The answer to the Lời cosmic giải cho conundrum câu hỏi would hóc come búa in the đó middle được of the tìm ra vào 20th giữa thế kỷ century. 20. That's when Đó là lần supernova đầu tiên gumshoes, trong lịch for sử the first khi time các in nhà nghiên cứu history, siêu tân tinh đặt pounded nền the tảng cho hệ intergalactic thống tìm kiếm pavements, các ngôi sao lớn systematically phát nổ. seeking gigantic exploding stars. Like detectives on a Như những thám tử điều tra, cosmic các nhà nghiên cứu investigators vũ trụ luôn constantly rà scan soát the bầu night trời đêm. sky. They're looking for the Họ telltale đang bright tìm kiếm những lights tia sáng của vụ nổ siêu tân that are tinh. evidence of a supernova. To carry out their surveillance, Để tiến they hành use các an quan sát impressive này, array of họ sử high-tech dụng một hệ thống các kính thiên văn telescopes hiện scattered đại across và the vô globe. cùng ấn tượng trải khắp toàn cầu. Trong quá khứ, chúng ta sử dụng các kính thiên văn mặt đất hoặc quét hình ảnh bầu trời liên tục để phát hiện các vụ nổ siêu tân tinh. The cosmic supernova hunt Các began cuộc in tìm the kiếm siêu tân tinh 1930s. bắt đầu từ những năm 1930. Maverick astrophysicist Nhà vật Fritz lý học Zwicky thiên thể led the Fritz charge. Zwicky là một He trong was những the người tiên first phong. to methodically Ông là người đầu search, tiên tìm catalog, kiếm, phân and loại và quantify xác định số new lượng and các ngôi sao exploding mới cũng stars. như những ngôi sao phát nổ một cách có phương pháp. He was one of the real pioneers in finding exploding Ông ấy stars. quả là người And then tiên he phong wanted to trong việc truy physically tìm các ngôi understand sao what phát they nổ. are. Rồi sau ông muốn hiểu rõ hơn về chúng. The trailblazing astrophysicist Các nhà vật proposed lý that thiên these thể tiên enormous phong and cho rằng những hiện spectacular tượng kỳ stellar vĩ đó là events kết quả were của the một ngôi result sao of phát whole nổ. stars exploding. Zwicky Zwicky cho rằng một ngôi sao nào đó có thể phát nổ khi lõi của nó sụp đổ, rồi lại nở ra đột ngột. Theo ông ấy, khi lõi của ngôi sao sụp đổ, các mảnh vỡ sẽ tạo nên một quả cầu neutron hay một ngôi sao neutron. Về cơ bản, vật chất được tạo nên bởi các photon và neutron và electron. Khi lõi của một phân tử sắt sụp đổ, các proton và electron tạo nên nguyên tử sắt sẽ kết hợp tạo ra neutron. Một ngôi sao neutron sẽ là một vật thể vô cùng đậm đặc. Nếu ta lấy ví dụ là một tòa nhà lớn như tòa nhà Empire của New York và nén nó lại để nó có độ đậm đặc như một ngôi sao neutron thì nó sẽ chỉ còn bé bằng một viên bi. Chúng có một mật độ vô cùng dày đặc và trong thực tế chỉ cần một thìa nguyên liệu của một ngôi sao neutron cũng có thể nặng bằng cả tỷ tấn trên trái đất. Các nhà khoa học ngày nay tin rằng chỉ có các ngôi sao khổng lồ với kích cỡ ít nhất là gấp 10 lần mặt trời mới có khả năng tạo ra các vụ nổ kiểu này. Các ngôi sao lớn tạo ra năng lượng bằng cách biến đổi hydro thành heli. Nó cũng có thể biến đổi heli thành carbon và oxy. Cứ như vậy và cuối cùng tạo ra sắt. Sắt là một trong những hạt nhân nhỏ nhất. Thế nên khi một ngôi sao tràn ngập các phân tử sắt, nghĩa là nó đã ở giai đoạn cuối và thảm họa sắp xảy ra. Lõi sắt sẽ hình thành trong ngày cuối cùng của ngôi sao.
under Nó its sẽ own trở weight. nên rất lớn để rồi sụp đổ do chính trọng lượng khổng lồ của mình, tự sụp đổ một cách nhanh chóng do tác động của lực hấp dẫn. Sẽ mất hơn nửa giây để lõi một ngôi sao từ kích cỡ lớn hơn trái đất biến thành ngôi sao neutron với đường kính khoảng 15 đến 25 But km. this dense iron core doesn't settle down Nhưng lõi đậm peacefully đặc into các its phân new tử sắt life đó as a không yên vị neutron với tư star. cách là một ngôi sao neutron. But instead of reaching an equilibrium Thay vì đạt đến configuration một right hình dạng away, cân bằng nào đó, ngôi sao neutron này sẽ bật ra khỏi chính nó, the neutron star giống như một rebounds vận off động of viên itself, bật just lên as khỏi the tấm thảm lò gymnast xo. rebounds off of the trampoline Ngôi and sao goes neutron này upward sẽ va again. chạm với các vật thể xung quanh và truyền một phần năng lượng cho các Well, vật this thể này. rebounding neutron star Khởi đầu do sự thoát collides ra with của the vật chất material bên trong. surrounding it and imparts some of its energy to that colliding material, thus initiating an ejection. However, unlike a gymnast Tuy for nhiên, whom gravity không giống với ultimately vận động viên thể prevails, dục, pulling him người back bị to trọng Earth, lực hút về phía mặt đất. in a core Trong collapse trường hợp scenario, lõi sụp something đổ, else có sức continues mạnh to nào đó drive tiếp the tục khiến ngôi ejection sao bị outward. hút đi. The question became, Câu hỏi what lúc này was của chúng this ta là mysterious sức mạnh bí force ẩn nào tiếp driving the tục kéo blast ngôi sao đi into trong không space? gian? Experts calculated Theo that in tính toán order của for a các nhà khoa học, successful explosion to để vụ occur, nổ có thể xảy one ra, more ingredient was chúng needed. ta còn cần thêm một They nhân tố suspected khác. something called neutrinos, ghostly Họ nghi energy-bearing ngờ một particles loại that hạt had bí been ẩn mới predicted, được nói đến trên lý never thuyết chứ chưa observed. từng được phát hiện, gọi là neutrino. Astrophysicists Các nhà vật believe lý that thiên during thể a tin core rằng trong collapse, quá trình when the sụp đổ electrons lõi, are pushed so electron close to bị đẩy sát protons lại and với nuclei proton of của hạt atoms nhân nguyên that tử they để combine nội to chúng become kết hợp thành neutrons. neutron. In the process, they Trong quá release trình này, these tiny chúng sẽ mysterious sản sinh ra neutrino những hạt particles. neutrino bí ẩn. Neutrino là một loại hạt rất thú vị. Chúng không có điện tích nên không tương tác với ánh sáng. Chúng chỉ tương tác với một thứ mà các nhà vật lý gọi là lực hạt nhân yếu, một cái tên khá hợp lý. Các hạt này có thể đi xuyên qua trái đất hay các vật chất đậm đặc khác nên chúng ta có thể thấy chúng giống như những bóng ma vậy, đi xuyên qua mọi thứ. For centuries, Trong modern nhiều thế kỷ, astronomers had been các nhà thiên studying văn the học đã remnants nghiên of cứu các mảnh vụn supernovas còn in lại của vụ faraway nổ siêu tân galaxies from tinh the đến từ distant các thiên hà past. xa xôi khác trong quá khứ. But in 1987, Vào năm they would get a front row 1987, seat to họ an đã có cơ hội để explosion quan of sát their rất rõ very một siêu tân own. tinh. It was the brightest supernova seen Đó là in một siêu nearly tân tinh 4 sáng nhất trong centuries, suốt 4 long thế kỷ, after the development một of the khoảng thời gian telescope, so we rất could use dài our sau khi full kính thiên văn arsenal được of phát minh. equipment to study this Vậy nên chúng fantastic ta có blast. thể sử dụng tất cả những thiết bị tối tân nhất để quan sát vụ nổ hoành tráng đó. In 1987, the most Vào năm fantastic stellar event 1987, near our một sự galaxy kiện vũ since the trụ lớn nhất invention of kể the từ khi kính telescope thiên văn được occurred. phát minh đã xảy ra gần ngân hà của chúng ta. The first to witness it was young Chilean astronomer Người Oscar đầu tiên Duhalde. quan sát được nó là nhà thiên văn học trẻ người His Chile and Oscar astronomy's good Duhalde. fortune came on the night Đêm of may mắn đó February của ông và 23rd, cũng là của ngành thiên văn học là vào 1987. ngày 23 tháng 2 năm 1987. Một anh chàng điều khiển kính thiên văn tại trạm quan trắc Las Campanas tên là Oscar Duhalde. Trong khi đun nước để uống cà phê để ra ngoài đi dạo, khi nhìn lên bầu trời về phía đám mây bụi Large Magellanic Cloud mà anh ấy biết rất rõ, anh phát hiện ra có một ngôi sao sáng bất thường. Vậy là anh ấy đã phát hiện ra một vụ nổ siêu tân tinh bằng mắt thường trong khi đi ra ngoài trạm quan trắc. When a star explodes, Các nhà vật lý thiên thể, giống như các thanh tra đang truy tìm manh mối của một vụ án, biết rằng vài giờ đầu tiên sau vụ nổ là khoảng thời gian quan trọng nhất. Vậy là vào năm 1987, khi vụ nổ siêu tân tinh gần chúng ta nhất trong suốt 400 năm xảy ra, họ biết họ phải hành động thật nhanh. Nó chỉ cách chúng ta có khoảng 170.000 năm ánh sáng, một khoảng cách quá gần với thiên văn học. Siêu tân tinh 1987A nằm trong một thiên hà nhỏ có tên là Large Magellanic Cloud, một thiên hà lùn xoay xung quanh dải ngân hà của chúng ta. Dù là siêu tân tinh đầu tiên trong năm đó, nhưng vụ nổ đặc biệt này chỉ được ký hiệu đơn giản là SM1987A. Cũng vào thời điểm đó, hàng chục nhà khoa học dày dạn kinh nghiệm trên khắp hành tinh của chúng ta đã sẵn sàng hành động. Được trang bị những thiết bị tinh vi nhất cùng với các kính viễn vọng hiện đại, họ cùng hướng về bầu trời và cùng xem xét kỹ lưỡng siêu tân tinh 1987A.
Dù biết rằng trong vài giờ đầu tiên sau khi phát nổ, ngôi sao sẽ ở nhiệt độ cao nhất và phát ra vô số tia tử ngoại, nhưng các nhà khoa học vẫn vào cuộc. Vào lúc vụ nổ diễn ra, chúng ta sẽ thấy các vật thể bay về phía trái đất với tốc độ vô cùng lớn, khoảng 1/10 tốc độ ánh sáng. Quả thực là một vụ nổ khủng khiếp. Các nhà khoa học đã có vụ nổ của mình. Giờ họ cần tìm ra xem ngôi sao nào đã phát nổ, rà soát lại tất cả các thông tin và vị trí của các ngôi sao từng được biết đến. Cuối cùng họ cũng tìm thấy kho báu của mình, ngôi sao đã phát nổ. Ngôi sao này từng được đánh mã là SK69202. Các nhà khoa học cũng xác định đây là một ngôi sao rất lớn, gấp 20 lần trọng lượng của mặt trời. Các bằng chứng quang phổ chỉ ra một lượng lớn khí hydro. SN1987A được xếp vào các siêu tân tinh lõi sụp đổ nhóm 2. Nhưng để khẳng định nghi ngờ này và chứng minh lý thuyết lõi sụp đổ, họ cần thêm một bằng chứng vật lý khác. Đó là các hạt neutrino. Theo các nhà khoa học, loại hạt này sẽ được phóng ra trong quá trình phát nổ. Đầu thập niên 80, những thiết bị phát hiện hạt neutrino đã được xây dựng trên thế giới. Thiết bị này bao gồm các bình nước tinh khiết lớn được chôn sâu dưới đất. Tuy nhiên, các thiết bị này vẫn chưa một lần phát hiện ra hạt neutrino. Chúng tôi đã được nghe câu chuyện này từ rất lâu rồi, rằng hầu hết năng lượng của các vụ nổ siêu tân tinh dạng lõi sụp đổ sẽ truyền vào những hạt neutrino. Nhưng đến nay vẫn chưa ai được thấy hạt neutrino. Vận may cuối cùng cũng đã tới khi vào ngày 23 tháng 2 năm 1987, các nhà khoa học đã tìm ra hạt neutrino. Hai thiết bị do tìm, một ở thành phố Kamioka, Nhật Bản, và một ở sâu dưới đáy hồ Erie, bang Ohio đã phát hiện ra hạt khó tìm này. Có các thiết bị dò tìm ánh sáng trong nước để phát hiện ánh sáng rất nhỏ lóe lên khi các hạt neutrino tác động với vật chất ở trong bình. Vậy là lần đầu tiên các nhà khoa học trên thế giới có một bằng chứng xác thực về những hạt neutrino bí ẩn sinh ra từ lõi của một ngôi sao phát nổ. Giờ đây, các nhà thiên văn học có thể khẳng định lý thuyết được đề ra vào thập niên 30 là chính xác. Siêu tân tinh 1987A đã giải đáp nghi ngờ rằng lõi chứa toàn các phân tử sắt của một ngôi sao khổng lồ sụp đổ sẽ tạo nên một ngôi sao neutron. Và trong quá trình đó, có rất nhiều hạt neutrino được sinh ra. Với việc áp dụng các siêu kính viễn vọng không gian, các nhà thiên văn học ngày nay hoàn toàn có thể tin vào các phát hiện về siêu tân tinh 1987A. Vào năm 2006, Robert Quimby, một nhà thiên văn học 30 tuổi, một lần nữa đã tạo nên sự thay đổi trong cách tìm kiếm các siêu tân tinh. Hầu hết các nhà tìm kiếm siêu tân tinh chỉ muốn tìm được càng nhiều càng tốt, nên họ quan sát 2 lần hàng tuần và quan sát mọi ngóc ngách có thể chỉ ra để tìm siêu tân tinh nào đó. Thế nên tôi đã quyết định chỉ tìm kiếm một khu vực nhất định và theo dõi nó thường xuyên nhất có thể. Và nhà thiên văn học trẻ táo bạo này đã lập trình cho kính thiên văn robot để tự động quét các vùng định sẵn hàng đêm. Giống như một chiếc radar, nó tập trung quét từng góc nhỏ tối tăm của vũ trụ để tìm siêu tân tinh. Kính viễn vọng này được trang bị một phần mềm có thể nhanh chóng xử lý dữ liệu và cho tôi biết liệu có gì mới xuất hiện không. Và nếu có thì đó rất có thể là một siêu tân tinh. Mẫu quang phổ của nó sẽ cho tôi biết chính xác đó là gì, có phải là một siêu tân tinh không hay nó thuộc nhóm nào, vân vân. Vào ngày 18 tháng 9 năm 2006, Quimby đã có những gì mình đang tìm kiếm. Anh tìm ra một trong những siêu tân tinh sáng nhất từ trước tới nay.
Đây là siêu tân tinh thứ tư tôi tìm thấy. Tôi không nghĩ mình lại may mắn đến thế. Và khi các nhà khoa học khác nhìn vào quang phổ của siêu tân tinh này, họ bắt đầu các đo đạc của riêng mình xem nó sáng tới mức độ nào. Và họ thấy rằng siêu tân tinh 2006 GI này sáng hơn bất kỳ siêu tân tinh nào được phát hiện trước đó. Rất chậm rãi, siêu tân tinh này mất hơn 2 tháng, hay chính xác là 70 ngày. Để đạt tới độ sáng nhất của nó trước khi tắt dần. Đó là một siêu tân tinh khác với tất cả các siêu tân tinh chúng ta từng thấy và được phát hiện ra bởi một sinh viên năm thứ tư của Đại học Texas. Phân tích các mảnh vụn chỉ ra rằng ngôi sao phát nổ này lớn hơn mặt trời tới 100 lần, với khối lượng khí hydro vô cùng lớn thể hiện qua quang phổ của nó. Đây chính xác là siêu tân tinh lớn nhất từng được ghi nhận không thuộc siêu tân tinh nhóm 2. Quimby đã thành công khi anh so sánh một siêu tân tinh có vẻ không quan trọng anh tìm thấy trước đó có tên SN 2005AP. Anh lại có một phát hiện đột phá khác. Có vẻ như nó sáng gần hàng tỷ lần mặt trời của chúng ta. Và với một siêu tân tinh nhóm 1A thì đỉnh điểm của nó có thể sáng gấp 6 tỷ lần mặt trời. Thậm chí siêu tân tinh này còn sáng hơn siêu tân tinh SN 2006 GI. Các bằng chứng chi tiết của những siêu tân tinh như 2005 AP và một số khác đã đặt ra hàng loạt câu hỏi mới về những ngôi sao phát nổ và nguyên nhân khiến chúng phát nổ. Những khái niệm căn bản mà chúng ta có lẽ là nó liên quan tới một phần các vụ nổ tia gamma. Bằng phân tích các siêu tân tinh, các nhà khoa học càng ngày càng tiến gần hơn với việc giải đáp một trong những điều bí ẩn nhất của vũ trụ. Làm thế nào mà tia gamma được tạo ra, rồi nguồn gốc của các siêu tân tinh, đó vẫn là những bí ẩn lớn, vẫn chưa một ai có câu trả lời. Những gì mà các nhà thiên văn học biết chắc chắn là siêu tân tinh cùng những vụ nổ tia gamma sẽ tạo nên những ngọn đèn hiệu sáng nhất trong vũ trụ. Trên con đường ngân hà, các siêu tân tinh này như những biển chỉ đường, giúp các nhà thiên văn học đi đến tận cùng của không gian và thời gian. Siêu vệ tinh Swift của NASA phóng vào năm 2004 được thiết kế đặc biệt để tìm các vụ nổ tia gamma trong vũ trụ. Các vật lý thiên thể ở trung tâm vũ trụ Goddard tại Baltimore, Maryland luôn thường trực 24/7 chờ tín hiệu từ vệ tinh Swift. Không tới 2 phút sau khi Swift phát hiện ra một vụ nổ tia gamma, nó sẽ gửi một báo cáo thẳng tới những chiếc BlackBerry của chúng tôi. Khi siêu tân tinh 2006 IG xuất hiện, vệ tinh Swift đã bắt được tín hiệu tia gamma do siêu tân tinh này tạo ra. Vụ nổ tia gamma đó quả thật rất thú vị. Vì thứ nhất, nó kéo dài khá lâu. Bình thường các vụ nổ tia gamma diễn ra rất nhanh, chỉ trong chớp mắt hoặc nhiều lắm là vài giây. Nhưng vụ nổ tia gamma này kéo dài tận 35 phút. Và 3 ngày sau đó, vụ nổ siêu tân tinh diễn ra tại chính xác điểm đó. Điều này lý giải phần nào sự bí ẩn của các vụ nổ tia gamma. Vì chúng tôi nhận thấy rằng ít nhất một phần nào đó vụ nổ tia gamma là do các ngôi sao phát nổ. Các nhà thiên văn học ngày nay có thể thấy hàng trăm siêu tân tinh và những vụ nổ gamma chết người mà chúng tạo ra. Trên con đường ngân hà, các nhà khoa học sử dụng những điểm sáng này để xác định độ lớn cũng như ranh giới của vũ trụ. Ta có thể sử dụng các siêu tân tinh để thăm dò vũ trụ, vì nếu chúng rất mờ, đồng nghĩa với việc chúng ở rất xa ta. Dựa vào đó, ta sẽ nghiên cứu sự bóp méo của không gian thời gian trên tất cả những thứ liên quan tới vũ trụ học. Ví dụ là nếu bạn đang ở trên một con đường giữa sa mạc, bạn sẽ tìm kiếm bánh đèn pha của những chiếc ô tô khác, và bạn cũng sẽ biết chiếc nào đang ở gần, chiếc nào ở xa dựa vào độ sáng của đèn pha. Chiếc nào ở gần đèn sẽ rất sáng, ở xa sẽ mờ hơn. Do xem một vật cách xa chúng ta bao nhiêu chỉ mang tính tương đối, nhưng nó sẽ cho ta biết về kích cỡ, hình dạng cũng như độ tuổi hay tương lai của vũ trụ.
Có thể là các siêu tân tinh nhóm 1A rất phù hợp với mục đích này. Một trong những điều rất thú vị về siêu tân tinh nhóm 1A hay các sao lùn trắng là nó có một khối lượng nhất định. Khối lượng Chandrasekhar sẽ quyết định độ lớn của vụ nổ và những thứ liên quan khác. Hệ quả là nhiều siêu tân tinh có độ sáng gần như nhau, nên ta có thể đo được độ sáng của chúng để tính xem chúng cách chúng ta khoảng bao xa. This is known as the Đây được standard biết candle đến như principle. nguyên lý cây nến. Các siêu tân tinh nhóm 1A giống như những ngọn nến kia. Chúng có chung độ sáng như nhau. Vậy nên nếu ta quan sát từ các khoảng cách khác nhau, chúng có vẻ có độ sáng khác nhau. Chúng sẽ mờ hơn nếu ở xa và sáng hơn nếu ở gần chúng ta. Nếu ta tìm thấy một siêu tân tinh nhóm 1A ở thiên hà xa xôi nào đó và đo độ sáng của nó, tiếp đến là so sánh với một siêu tân tinh gần đó, chúng ta sẽ xác định được khoảng cách tới siêu tân tinh đó, cũng như vị trí của thiên hà nó đang nằm. The trailblazing technique has also Các công led nghệ tiên tiến cũng dẫn astro-investigators các to nhà some khoa học radical thiên văn tới conclusions. một số kết luận chắc chắn khác. Ta có thể sử dụng khoảng cách của một siêu tân tinh để nghiên cứu độ tuổi cũng như tình trạng của vũ trụ từ nhiều nguồn khác nhau. Giờ ta có thể biết rằng vũ trụ vào khoảng gần 14 tỷ năm tuổi. Hơn thế, ta còn nhận thấy vũ trụ đang mở rộng chứ không phải thu hẹp do tác động của trọng trường như chúng ta từng nghĩ. Điều đó quả là một phát hiện đột phá. Giống như ta ném một quả bóng lên trần nhà, thay vì nó sẽ bật trở lại, nó lại tiếp tục bay xa hơn và nhanh hơn về phía trần nhà. Quả là vô cùng trái ngược. Hầu hết các cuốn sách về thiên văn học nói rằng vũ trụ đang ngày càng thu hẹp lại và trọng trường sẽ làm chậm lại quá trình nở ra của vũ trụ. Nhưng các kết quả gần đây cho thấy, thay vì chậm lại, vũ trụ lại đang mở rộng ngày một nhanh hơn. Trong khi nghiên cứu siêu tân tinh giúp các nhà khoa học trả lời nhiều câu hỏi lớn, Các chuyên gia tin rằng nếu họ tiếp tục lần theo dấu vết của những vụ nổ khổng lồ này, họ có thể trả lời được câu hỏi lớn nhất. Ngày nay, các nhà khoa học biết rằng rồi một lúc nào đó, chúng ta sẽ có cơ hội chứng kiến tận mắt sức mạnh kinh khủng của siêu tân tinh. Thiên hà của chúng ta có bề rộng khoảng 100.000 năm ánh sáng. Điều đó có nghĩa là rất nhiều ánh sáng từ các vụ nổ siêu tân tinh đang hướng về chúng ta. Siêu tân tinh cũng có thể xảy ra ngay trong thiên hà của chúng ta. Theo dự tính, trung bình cứ một thế kỷ sẽ có 2 vụ nổ siêu tân tinh diễn ra. Vấn đề là siêu tân tinh cuối cùng chúng ta phát hiện đã cách đây 400 năm, một khoảng thời gian khá dài. Nếu siêu tân tinh thực sự diễn ra ở thiên hà của chúng ta cùng những người hùng của không gian và thời gian như Tycho, Kepler, Chandrasekhar và Zwicky sẽ có cơ hội chứng kiến rõ hơn về một trong những sức mạnh tàn phá khủng khiếp nhất trong vũ trụ, siêu tân tinh.